xin chào anh em. Để đóng cửa ra, không âm thanh nó nghe không rõ. Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một cái clip rất là hay ho và thú vị. Đó chính là review cái căn hộ mà nơi Phương đang sống. Cụ thể hơn đó chính là căn hộ 8X Slot. Như các bạn biết là Phương đã làm một cái clip về chung cư, có nên thuê hoặc là mua nhà chung cư để ở hay không. Trong cái danh sách đó gồm 4 clip. Nhưng mà thật sự thiếu sót khi mà không làm hẳn một cái clip để review cái căn hộ của nơi Phương sống. Để cho các bạn thấy rõ hơn được là khi mà các bạn vào căn hộ sống thì nó phục vụ cho các bạn những cái gì và nó đáp ứng được cho các bạn những cái gì, và cái sự tiện nghi của nó mang lại cho các bạn những gì. Thì bây giờ Phương sẽ làm một cái vòng review nhanh. Thì căn hộ của Phương nó nằm ở tầng 15 và diện tích của mặt bằng của căn hộ là 60 m². Đầy đủ, nó đầy đủ những công năng thiết yếu của một căn hộ là có phòng ăn, phòng khách, nhà bếp và 2 phòng ngủ và 2 toilet. Bây giờ xin mời các bạn đi với Phương tham quan trước nhà bếp ha. Thì khi mở cửa vào thì phía bên tay phải của các bạn sẽ là không gian nhà bếp. Cái sự bố trí về cái mặt nhà bếp ở phía bên tay phải này, một cái mảng riêng của căn hộ thì nó rất là tuyệt vời, theo Phương thấy như vậy. Tại vì nhiều căn hộ khác nó thiết kế kỳ cục về cái khâu nhà bếp lắm. Các bạn sẽ có một cái tủ bếp và một cái kệ đứng dùng để nấu đồ ăn hay là đặc thù của nhà bếp ha. Thì hai cái phần này là mặc định đi theo căn hộ nha các bạn. Đây là cái tủ kệ bếp treo ở trên. Phía chỗ này là có một cái khoảng trống là để kế vừa đủ cái tủ lạnh. Và ở phía dưới này thì rất là nhiều hộc ha, để đồ cho phục vụ trong sinh hoạt của nhà bếp, rất là tiện lợi. Thì đây là cái khoảng không gian thẳng này nè, là khu vực nhà bếp, rất là tiện. Rồi, và khi mà đi tới sát phía bên shutter phía bên này á, thì căn hộ của Phương nó sẽ có một cái khu vực dùng để máy giặt và có một cái ban công nhỏ để thiết kế cho các bạn phơi đồ ha. Hoặc là các bạn có thể phơi đồ ở ban công lớn ở phía trước cũng được. Nhưng cái căn hộ này nó thiết kế mặc định là dùng những cái nhu cầu thiết yếu như vậy. Bởi vì cái khu vực này bà xã Phương hay giặt đồ nè, phơi đồ nè, rồi ủi đồ để đây luôn. Đó là cái công năng sử dụng của bà xã Phương về cái khu vực mà để giặt đồ như vậy. Và kế đến là toilet ngoài. Toilet ngoài thiết kế nó khá là rộng. Cho các bạn vào xem ha. Ở đây. Toilet ngoài khá rộng. Phương có gắn thêm máy nước nóng. Nó cũng có quạt hút ha, và nó cũng có cái cửa sổ riêng ở ngoài để lấy gió ra vô. Thì cái cửa sổ này là do nó gần với cái ban công phơi đồ phía ngoài nên nó thiết kế để cái cửa sổ nằm ở phía trong này. Cái gì cũng có lý do của nó hết. Thì nhà có 2 toilet nhưng mà gia đình Phương sử dụng toilet mà mục đích cá nhân nó thường là ở trong cái toilet ở trong phòng. Còn toilet ngoài này sử dụng những cái việc linh tinh ngoài hay là có khách cưới gì đó, tiện lợi là vậy. Rồi, phía bên này thì nhà Phương thiết kế để giày dép nè, đó các bạn thấy nè, giày dép, nón bảo hiểm, ga đi vô. Ví dụ như cứ đi về là xỏ giày đây, cất đồ khi mà đi rồi xách giỏ đi, về để giỏ đây, rất là đẹp. Nhà bên đạo Công giáo nên có để bàn thờ cho ngôi nhà nó ấm cúng. Và cái khu vực mà Phương đang đứng đây là có những căn hộ khác thì người ta sẽ để bộ bàn ăn. Chính xác hơn đây là khu vực của phòng ăn đó các bạn. Nhưng mà nhà Phương thì không có thích những cái bộ bàn ghế đó, tại vì nó chiếm không gian lắm, làm cho cái căn hộ mình nó tù lắm. Bởi vậy nên nhà Phương có một cái bàn nhỏ. Đó, buổi chiều ăn cơm, ăn trưa, ăn sáng hay gì cũng ngồi ở xung quanh cái bàn này. Ngồi xung quanh cái bàn này và có thiết kế riêng là ba cái gối ngồi này các bạn. Đó. Để bỏ xuống cho các bạn dễ hình dung nha. Đó, nhà 3 người ngồi vậy đó các bạn, vui lắm mà nó gọn nữa. Chứ đi bên nhiều căn hộ của xung quanh ở phía đây hàng xóm xung quanh Phương á, người ta để cái bộ bàn ghế bự ở đây chiếm không gian, với lại nhà Phương ít người nên thích cái sự đơn giản là vậy. Rồi, nói về phòng khách trước đi ha.
lát nữa thằng Lùn nó sẽ review phòng đó cho các bạn coi ha. Thì phòng khách nhà Phương cũng thiết kế gọn luôn, không có để cái bàn hay là gì hết á. Nhà Phương để một cái ghế sofa ở đây, rồi cái kệ kê tivi nhẹ. Phía bên này là bàn học của Nghĩa Lùn nè, Nghĩa Lùn vô ngồi làm mẫu đó. Nghĩa Lùn sẽ học bài ở đây. Còn cái kệ này là kệ để đồ nghề với đồ dụng cá nhân của bà xã Phương. Rồi, và đây chính là cái điểm mà thích nhất của căn hộ này các bạn. Nhà Phương nó ở tầng 15 và đây là ban công chính của căn hộ, lấy ánh sáng, gió, không khí để phục vụ cho tổng quan của căn hộ là đây. Phía ban công này các bạn có thể phơi đồ hoặc trồng cây, hoặc là nơi mà buổi sáng các bạn ra hứng nắng hay là ngồi uống hay là dạo phố, ngắm phố gì đó. Tại vì tầng 15 của căn hộ Phương view rất là đẹp nè, giờ mời các bạn coi nè, view rất là đẹp đó, các bạn thấy không? Tầng 15 view rất là đẹp, tuyệt vời luôn á. View rất là đẹp nha các bạn. Bây giờ là đâu rồi? Bây giờ là 6 giờ chiều rồi đó, nhìn rất là đẹp. Và mời cameraman quay cái. Thì cái căn hộ Phương á, người ta đã thiết kế đi sẵn những cái đường ống mà của máy lạnh rồi nha các bạn. Ví dụ như đây là đường ống máy lạnh của trong phòng khách nè, nhưng mà nhà Phương không gắn nên Phương treo lên vậy. Còn bên đây là máy lạnh của phòng ngủ của gia đình Phương nè, phòng số 2. Còn phòng số 1 cái cục lạnh cục nóng nó nằm ở phía bên kia đó. Đây là tổng quan cái phòng sinh hoạt chung của gia đình, phòng khách, phòng ăn, nhà bếp. Còn bây giờ là phòng của Nghĩa Lục, phòng số 1. Xin bàn giao lại cho Nghĩa Lục. Xin chào mọi người, và đây là phòng của con. Thấy gì vậy? Các bạn nhìn là phía trước mặt tiền phòng đó là nó dán tranh rồi nó quậy tùm lum tùm lá nè các bạn. Con thích vẽ nè. Rồi con review phòng con đây. Trong phòng của con có một chiếc giường, có một cái giường và có một cái bàn làm việc của ba con. Đáng lý ra các bạn là cái bàn này với cái ghế này nó nằm ngoài phòng khách á, nhưng mà đôi khi Phương hay làm việc á, Phương cần yên tĩnh đó, để Phương vô phòng Phương Nghĩ Lùn Phương làm rồi Phương đóng cửa lại, nên Phương để đồ làm việc của Phương ở đây luôn. Thì Nghĩ Lùn nó tối là nó mặc định là nó sẽ ngủ trên cái giường này. Cái giường này á các bạn, 2 tầng nha. cái giường này là nó 2 tầng đó. Mỗi khi ngủ không đó, nó có thể ngủ ở tầng trên hoặc tầng dưới. Đôi khi nhà nếu mà có khách bức khách chỉ thì cũng có thể chỗ cho khách ngồi nghỉ lại ha. Rồi và cái kệ này là cái kệ để sắp chuyện với đồ chơi của Nghĩ Lùn. Và các bạn thấy là trên giường của Nghĩ Lùn là quá trời gấu bông đó. Và đặc biệt nữa, phòng của Nghĩ Lùn cũng có cửa sổ. Đây, cũng có cửa sổ nha các bạn đó, cũng có cửa sổ để lấy ánh sáng, không khí, gió đó. Và cái cửa sổ này có thể nhìn ra được cái hiên mà hồi nãy Phương chỉ các bạn, cái hiên mà Phương dùng để phơi đồ đó các bạn đó. Thì các bạn nhìn ra đây là thấy nó thiết kế như vậy. Rồi đây là phòng của Nghĩ Lùn, nhưng mà dạo này mấy hôm gần đây á, thì nó không có chịu ngủ bên phòng nó qua bên phòng của hai vợ chồng Phương. Thì bây giờ xin mời các bạn qua phòng của Phương ha. Phòng của Phương là phòng số 2. Rồi, phòng của Phương thì nó rộng hơn phòng của Nghĩ Lùn một chút xíu, có toilet riêng. Tuy nhiên phòng của Phương á, thì nó sẽ có được một cái mặt tiền cửa sổ khá là bự, to bản, cũng dùng để lấy gió, ánh sáng luôn các bạn đó. Và cái phần view mặt tiền của cửa sổ của phòng ngủ của Phương á, là nó cùng chiều với cái phía ban công ở ngoài các bạn. Bởi vì các bạn sẽ thấy được nè, Phương mở cửa sổ ra là sẽ thấy view ở ngoài xung quanh nè
Đó, view của tầng 15 thì rất là tuyệt vời rồi các bạn, không cần nói nhiều. Rồi, đây là thiết kế phòng ngủ của nhà Phương rất là đơn giản, không có ngủ giường, cũng có tivi ở trong và Phương cũng có setup máy lạnh. Đó. Và đây là cái toilet của trong phòng ngủ của Phương, nhìn khá là rộng luôn các bạn, không biết lên hình các bạn nhìn hình dung ra rõ không ha, khá rộng. Phương cũng có gắn mấy cái nóng riêng nè, rộng lắm. Nói chung đối với một cái căn hộ mà hiện tại giờ của Phương đang ở mà phục vụ cho nhu cầu 3 người là nó hơi quá dư đấy các bạn. Rồi, và đó chính là tổng quan một vòng giới thiệu về cái căn hộ 8x Plus mà hiện tại Phương đang ở. Và Phương muốn nói thêm một vài điều là căn hộ này hiện tại là gia đình Phương đang thuê với mức giá là 6 triệu. Và gia đình Phương đã thuê với ở đây đã hơn gần 4 năm rồi các bạn, từ lúc mà cái 8x Plus này nó mới hình thành nên, và Phương đã thuê ở cho tới tận bây giờ. Thì phải nói là về cái mà công năng cũng như cái tiện ích mà phía chung cư của cái căn hộ này nó mang lại cho gia đình Phương rất là xứng đáng. Bởi vậy các bạn thấy không, bởi vì gia đình thuê gần 4 năm rồi. Và cái đó nữa là Phương muốn cho các bạn thấy được tổng quan của một cái căn hộ là nó gồm có những gì và nó phục vụ cho các bạn những gì. Bởi vậy qua đó các bạn sẽ có một cái nhìn nó cụ thể hơn khi mà mình nghe nói tới căn hộ hay là chung cư. Đó, các bạn phải có khi các bạn nhìn thực tế rồi thì các bạn sẽ bỏ đi những cái suy nghĩ chung cư như thế này, chung cư như thế kia, căn hộ như thế này, căn hộ như thế kia. Thì các bạn thấy đó là ở cái khu vực quận 12 mà bây giờ Phương thuê một căn hộ với giá 6 triệu. Nếu mà tính luôn phí chung cư á, thì nó loanh quanh ở ngưỡng là 7 triệu. Thì với cái mức giá này thì cái giá thuê này nó cũng không cao và nó cũng không rẻ. Nó đang đúng ở với cái mức giá của thị trường, nó là như vậy các bạn. Nếu mà có thể deal tốt hơn thì dưới 6 triệu thì Phương nghĩ nó mới thật sự là giá tốt. Với lại các bạn thấy là một căn hộ tiêu biểu của trong một cái chung cư đó, trong một cái tòa nhà, thì với cái diện tích như vậy rồi với cái bố trí phòng ốc như vậy, có 2 phòng, có 2 toilet, có 1 phòng ăn, 1 phòng khách, 1 nhà bếp, nơi giặt đồ phơi đồ, có ban công, thì Phương nghĩ rằng với căn hộ này các bạn có thể ở cũng có thể lên tới được từ 4 tới 6 người, phục vụ vẫn tốt, chứ không phải hẳn riêng về một gia đình ít người như Phương, không? 3 người Phương ở với căn hộ này nó quá rộng, bởi vậy bởi vậy Phương có cảm giác là ở nó rất là thoải mái. Những cái mà trong căn hộ nó không có ngợp về cái đồ đạc đó các bạn, thì càng ít người thì càng ít đồ. Rồi, và đó chính là tổng quan sơ về căn hộ mà hiện tại Phương đang ở. Muốn review cũng cho các bạn thấy được rõ hơn về cái gọi là